Rồi, Thái Chí Khang mến chào tất cả các bạn nha. Tiếp tục với cây Kubota DC93 đó các bạn. Chắc là đắt sập mà lên cây xanh lè chứ các bạn. Sập lúp lúng lúp sập nữa các bạn. Quá trời luôn. Vậy không đi luôn mà. Lên cây xanh lẹ luôn rồi. Hai cây chạy chung miếng. Trời ơi, giỡn quay. Cái hồi nó tội rồi, đừng có giỡn. Đó, các bạn thấy lúa nhị lên chét hết trơn. Rồi mình lại quanh kim quay kia cho các công dụng các bạn xem ha. Rồi đi về đắng thôi. Có cái máy chạy nhiều không? Nhóc chân nè. Chắc trong đó sập các bạn, còn vô. Sập lên cây hết trơn. Nên lại trời ơi, thua rồi. Quá trời luôn lúc ghê không?
không có cắt được gì đâu. Quay cho bạn xem này. Này cắt hao dầu chứ có lúa đâu. Quá lúc mà lúa lên cây giờ này các bạn thấy không, không còn gì ăn hết trơn. Rồi hẹn các bạn những video tiếp theo nha.